Alo cả nhà nhá. Này thì bơm nước nhá mọi người. Lâu rồi không bơm nước mọi người. Ở nhà thì cũng buồn quá mọi người ơi. Để bơm nước thôi. Đây. Hơn 20 ngày luôn không bơm. Nước nó khổ hết. Lúa nó đâu có đẹp. Lúa này nó không đẹp lắm mọi người. Buồn quá. Chào tất cả anh em nhé. Mày vừa đi bơm nước, mày trời nắng lắm, ở trong nắng luôn mọi người. Đây, đây nước nó sắp hết rồi mọi người, không có nước đấy. Chắc lúa đây chắc không ăn nữa mọi người. Chào tất cả anh em nhé. Đây, phải nối đường đây thôi. Có gì ơ mọi người. Đấy nha. Tí nữa là bắt cá mọi người. Quay đây là bắt cá thôi. Nắng lắm rồi, rất là nắng luôn. Để đất nó khô hết rồi mọi người, lúa nó không lên được, để thiếu nước. Đây, nó làm chơi thôi mọi người, làm chơi, chắc không ăn được đâu, nước bơm. Nước từ chạy nó khát. Đây nước bơm mệt lắm. Bơm tốn tiền lắm mọi người. Mệt lắm. Anh em nào thì làm nước bơm thì biết rồi. Rất là khổ. Tốn tiền. Mà lúa nó không đạt mấy. Nó không đẹp. Lúa nó sâu lắm. Đó là một hai xào rồi. Mỗi một bao hai bao cho mấy. Có gì làm mệt lắm. Đi làm ở nhà thì cũng buồn cũng mệt. Đi làm thì cũng có ăn. Buồn. Buồn quá mọi người. Đây. Tất cả anh em nhá. Đây. Mình mang cả chiếu cả cối luôn mọi người. Do là đau chân á, đứng cũng được. Chào tất cả anh em nhé. Quay đi quay lại. Bơm chơi thì chắc không ăn nữa. Lúa thiếu nước quá mọi người. Bơm thì một ngày hai ngày nó khô hết rồi, không có cái gì nữa, bơm không nổi luôn. Tính mà một lượt bơm thì 200. Đây là hơn 10 lần bơm rồi mọi người. 10 lần bơm thì tính ra thì thấy rồi, xăng nữa đấy mọi người, đúng là vất vả lắm. Lắm mọi người. Thì đêm. Chết. Chơi kiểu này là chết. Lúa bơm này chết. Lúa nó bơm là nước từ chạy nó đỡ hơn. Nước nó hô nó. Có lúc thì có. Có lúc thì không. Đó. Nước đây nó tự lên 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 thôi nhá mọi người nhá. Không có nước gì nhá. Đấy, hồ đã bơm xong rồi. Nó chạy về. Nó chạy về là bơm lại tiếp. Đấy, mà nước ở trong ruộng thì đâu có gì đâu.
như vậy mệt lắm. Ôi, chào tất cả anh em nhé, chúc một ngày vui vẻ nhé.